Anh em tôi đến nè. Hello anh em nha. Thì bữa nay quay cái này cho anh em có vui lắm. Làm máy hồi đó giờ cái chục năm trong nghề mà mới gặp cảnh này lần đầu tiên. Biết làm gì không anh em? Đi theo em nè. Anh em thấy gì sách không? Đó, biết làm gì không? Những kéo máy vô, máy bị hư hộp số rồi, giờ chạy hết được, giờ kéo vô. Mà kéo giờ kéo hết vô luôn anh em ơi. Giờ chờ máy 93 lại kéo vô tiếp chứ giờ hai nó cài lâu hết vô nổi rồi. Rồi đi vòng cho anh em coi. Hết sức rồi anh em ơi. Hết sức mà cũng hết cứu luôn. Nè, nước cỡ này nè. Máy hư nè. Có 3 thằng luôn. Có 3 anh em nhắc giống mồm ngủ. Ê trời chó. Cái gốc nãy vô vòng ở bên nhà mình được không ta? Để cho anh ba kéo vô đường gốc bỏ luôn á này. Cái gốc của nó vòng ở bên nhà mình được không ta? Ba ơi, anh Hai hỏi vô đường nào kìa? Thẳng luôn anh Hai. Cái bến lên nãy á.
tới Hán luôn rồi. Đấy, vuột rồi. Kéo vô Trần Ai luôn anh em ơi, nó cắt kéo Trần Ai nó chưa vô. Không cái bánh nó không có chịu lăn, giật chỉ không nó chịu đi. Đi thẳng vô luôn. Đúng rồi.